Ở video lần này thì mình sẽ 318, đó là viết. Thì có nghĩa là xem số nào ở trong ma trận mà âm ấy thì cộng cộng gộp lại, cộng lại với nhau kết quả. Bây giờ mình sẽ viết code. Thì như mấy video lần trước mình đã nói về rất nhiều về cái trận này rồi. Đây, thế bây giờ mình sẽ không nói lại nhé nhé. Và kèm theo là cái hàm main này, thì hàm nhập mã xuất ma trận, nhập ma trận mình gọi hàm thì cũng không, video nào mình cũng làm và video nào mình cũng nói rồi, nên là mình không nói lại nữa. Mình chỉ việc đi vào cái quan trọng nhất, đó là tính tổng các số âm. Thì đầu tiên mình sẽ gọi một cái hàm, mình cho hàm kiểu trả về, đó kiểu trả về tên là mình dùng int. À, mình đặt tên là tính tổng. Rồi, mình đã khai vào xong rồi. Tổng lúc nào thì cũng gộp lại. Nếu mà mỗi khi ta phải, nếu như mà trong bảng ta dùng một vòng for, còn ma trận for cho dòng và một vòng cho cột, mình dùng biến y là biến chạy cho dòng, không y nhỏ hơn dòng và y cộng cộng. Trong này thì có một vòng for cho cột, mình dùng vòng for ít gì bằng không, g sẽ nhỏ hơn cột và g mỗi lần thì cộng cộng tăng lên. Trong này thì nó sẽ kiểm tra đúng không, kiểm tra nếu mà âm thì nó cộng, dương thì thôi bỏ qua. Dùng ta sẽ dùng một lần if, nếu như mà a y g mà nhỏ hơn không thì bằng tổng cộng cho ai gì gì rồi trả về, và mình sẽ trả về là tổng mà chế gì tổng tổng. Vậy là hàm mà tính tổng số âm kết thúc. Bây giờ chỉ cần gọi cái hàm này đúng không? Trước khi gọi hàm thì chúng ta phải khai báo một cái biến kết quả đúng không? Cái trả về biến tổng này được trả về cái, mình khai báo quả sẽ bằng cái hàm gọi nó tính tổng, biến của tính tổng còn ta thực việc print. Trăm d, mình cho cái kết quả. Ok, rồi nhập vào số dòng, mình nhập ma trận 33 đi cho nó dễ. Rồi mình nhập số đó là 2 trừ 1 4 5 trừ 5 trừ 3 2 trừ 2 và 8 đi. Rồi tổng các số âm là 11, nó in ra chúng ta này. Các số âm đó là trừ 1 trừ 5 trừ 3 trừ 1 với trừ 5 là trừ 6, trừ 6 với trừ 3 là
9, trừ 9 với chữ trừ 2 là trừ 11. Ok, như vậy là code của chúng ta đã chính xác rồi. Một lần nữa thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin kính chào các bạn.